Mặc cho mọi nỗ lực của Bắc Kinh không cho Đài Loan tham gia vào bất kỳ tổ chức quốc tế nào, mới đây 71 nghị sĩ Mỹ bật đèn xanh cho Đài Loan gia nhập Interpol. Động thái chắc chắn sẽ khiến Trung Quốc tức giận. Cùng lúc đó, có thông tin cho rằng Trung Quốc đang ngày càng bành trướng ảnh hưởng với các tổ chức quốc tế. Cựu Thủ tướng Shinzo Abe kêu gọi Nhật Bản hợp tác với AUKUS trong nhiều lĩnh vực. Liên tục bị Trung Quốc đe dọa và còn nhận được lời khuyên từ cựu Thủ tướng Abe, Nhật Bản lên kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng kỷ lục để đối phó với sức ép từ Bắc Kinh. Liên quan đến cáo buộc cựu Phó Thủ tướng Trung Quốc Trương Cao Lệ quấy rối nữ vận động viên WTA Bành Súy không ngại mích lòng Trung Quốc, WTA tuyên bố sẵn sàng ngừng hoạt động ở Trung Quốc nếu vụ việc này không được làm rõ. Các thông tin đáng chú ý khác: bài hát chống chính phủ Cuba giành giải Grammy Latin của năm. Thủ tướng Ấn Độ thừa nhận luật nông nghiệp 2020 là một sai lầm. Nhiều bãi biển ở Hàn Quốc đối mặt với nguy cơ biến mất do nước biển dâng. Bản sao hiến pháp Mỹ được bán với giá kỷ lục hơn 43 triệu đô la Mỹ. Không khí Giáng sinh tràn ngập thủ đô Paris, Pháp. Dịch Covid-19 thúc đẩy sự gia tăng số lượng rùa có nguy cơ tuyệt chủng. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Chào mừng quý vị đang đến với bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC. Thưa quý vị, trước thềm Đại hội đồng Interpol lần thứ 89 dự kiến được tổ chức tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 11 tới, đại diện phía Hoa Kỳ John Curtis đã cùng 70 nghị sĩ khác ký vào một thỉnh nguyện thư gửi tới Bộ trưởng Tư pháp Merrick Garland, Ngoại trưởng Antony Blinken và Giám đốc Interpol Washington Michael Hush nhằm kêu gọi kết nạp Đài Loan vào Interpol với tư cách quan sát viên. Đại diện phía Hoa Kỳ John Curtis đã cùng 70 nghị sĩ khác mới đây đã ký vào một thỉnh nguyện thư gửi tới Bộ trưởng Tư pháp Merrick Garland, Ngoại trưởng Antony Blinken và Giám đốc Interpol Washington Michael Hughes nhằm kêu gọi kết nạp Đài Loan vào Interpol với tư cách quan sát viên. Trong thư, các dân biểu viết rằng việc Đài Loan bị loại khỏi Interpol đã tạo ra lỗ hổng trong cuộc chiến chống tội phạm toàn cầu. Với việc không phải là thành viên, Đài Loan không thể truy cập vào hệ thống liên lạc của cảnh sát toàn cầu Interpol và buộc phải lấy thông tin cũ từ các quốc gia đồng minh như Mỹ. Ngoài ra, các nghị sĩ cũng cáo buộc rằng các tác nhân xấu như Trung Quốc và Belarus đã lợi dụng hệ thống thông báo đỏ của Interpol để đàn áp những người bất đồng chính kiến hoặc những người được cho là mối đe dọa với chế độ. Trong bối cảnh khi mà Đài Loan phải tiếp tục đấu tranh chống lại sự đe dọa từ Trung Quốc, số người Đài Loan trở thành nạn nhân của Trung Quốc do hệ thống này đã tăng lên. Bằng cách cho phép Đài Loan tham gia vào Interpol, nước này có thể hợp tác với Hoa Kỳ và các đồng minh khác trong việc loại bỏ tận gốc nạn tham nhũng và lạm dụng hệ thống Interpol. Thỉnh nguyện thư cũng yêu cầu cho phép Đài Loan có đủ tư cách quan sát viên và được phép tham gia vào các cuộc họp, hoạt động và các cơ chế liên quan của tổ chức để giúp chống lại khủng bố, tội phạm có tổ chức và tội phạm trên không gian mạng. Quá trình này có thể bắt đầu bằng việc thiết lập một thỏa thuận hợp tác giữa Cục Điều tra Hình sự Đài Loan CIB và Interpol, cho phép Đài Loan quan sát, tham gia và tiếp cận các cuộc họp của Interpol cũng như hệ thống thông tin của tổ chức này. Theo Reuters, mới đây, cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, người dù đã từ giã chính trường Nhật Bản nhưng vẫn giữ được sức ảnh hưởng nhất định trong đảng cầm quyền, hôm thứ Sáu cho biết Nhật Bản nên làm việc với các đối tác an ninh của AUKUS là Mỹ, Anh và Úc để nâng cao năng lực trong nhiều lĩnh vực, trong đó có trí tuệ nhân tạo và không gian mạng. AUKUS là hiệp ước được nhất trí vào tháng 9. Theo đó, Úc sẽ có được công nghệ triển khai tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Đây được xem là một phản ứng đối với các hoạt động quân sự hóa của Trung Quốc trong khu vực, đặc biệt là ở Biển Đông. Nhật Bản đặt mục tiêu tăng cường quan hệ với đồng minh Mỹ và các quốc gia thân thiện khác, trong khi vẫn củng cố được vị trí phòng thủ của mình, trong bối cảnh nước này đối mặt với sự bành trướng quân sự ngày càng lớn của Trung Quốc. Trong một bài phát biểu tại một diễn đàn trực tuyến, cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, người đã từ giã chính trường Nhật Bản nhưng vẫn có sức ảnh hưởng nhất định trong đảng cầm quyền, hôm thứ Sáu cho biết Nhật Bản nên làm việc với các đối tác an ninh của AUKUS. Theo đó, chìa khóa để hiện thực hóa một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở là đảm bảo sự tham gia trung và dài hạn của các quốc gia cùng chí hướng. Từ quan điểm này, ông Abe hoan nghênh sự hình thành của AUKUS. Theo ông, điều cực kỳ quan trọng là phải thực hiện những nỗ lực đa tầng nhằm thúc đẩy hòa bình và ổn định ở khu vực này. Ông Abe nói, tôi tin rằng Nhật Bản nên tham gia vào sự hợp tác của AUKUS trong các lĩnh vực như năng lực không gian mạng, trí tuệ nhân tạo và công nghệ lượng tử. Thưa quý vị, theo các phương tiện truyền thông đưa tin, Nhật Bản có kế hoạch chi thêm một khoản ngân sách bổ sung trong chi tiêu quốc phòng năm nay, khi cựu Thủ tướng Shinzo Abe kêu gọi một Nhật Bản nên tăng cường hợp tác quốc phòng với đồng minh là Úc.
Động thái này diễn ra khi Nhật Bản và các đồng minh phương Tây, bao gồm Mỹ, Anh và Úc, đang có phản ứng khá dữ dội trước việc Trung Quốc gia tăng quân sự hóa ở châu Á-Thái Bình Dương. Theo Kyodo News, Nhật Bản có kế hoạch phân bổ ít nhất 770 tỷ yên, tương đương với hơn 9 tỷ đô la Singapore, cho ngân sách quốc phòng bổ sung. Đây cũng sẽ là một phần của gói kích thích kinh tế. Số tiền này vượt quá 430 tỷ yên dành cho ngân sách bổ sung trong năm tài chính 2019 và sẽ bao gồm các khoản chi cho tên lửa và máy bay tuần tra, cũng như tăng cường khả năng phòng thủ gần các đảo phía Tây Nam. Nhật Bản từ lâu đã cam kết giữ ngân sách quân sự của mình trong phạm vi 1% tổng sản phẩm quốc nội. Con số này nhằm giảm bớt lo ngại trong và ngoài nước về bất kỳ sự hồi sinh của chủ nghĩa quân Việt, vốn đã đẩy Nhật Bản vào Thế chiến thứ hai. Tuy nhiên, mối quan ngại về việc quân đội Trung Quốc đang ngày càng có nhiều hành động táo tợn ở biển Hoa Đông, Đảng Dân Chủ Tự Do cầm quyền đã nâng mục tiêu chi 2% GDP trở lên cho quân đội trong cương lĩnh chính sách của mình trước cuộc bầu cử được tổ chức vào ngày 31 tháng 10. Bộ Quốc phòng Nhật Bản muốn chi tiền để mua máy bay chiến đấu tàng hình bản địa và tên lửa có thể bay xa hơn 1.000 km, trong khi nước này cũng đang xây dựng khả năng chiến tranh mạng, không gian và điện tử. Theo một báo cáo vừa được công bố thứ Năm vừa qua, với tổng vốn hơn 66 tỷ đô la Mỹ, Trung Quốc đã vượt qua Nhật Bản để trở thành nước đóng góp lớn thứ hai trong hệ thống các ngân hàng phát triển, nơi cung cấp các khoản vay trợ cấp khoảng 200 tỷ đô la Mỹ cho các nước nghèo mỗi năm. Theo Trung tâm Phát triển Toàn cầu, dù vẫn nhận các khoản vay và viện trợ từ các tổ chức đa phương như Ngân hàng Thế giới và các cơ quan của Liên Hiệp Quốc, song bản thân Trung Quốc cũng nổi lên như là một trong những nhà tài trợ mạnh mẽ nhất của các tổ chức này. Cụ thể, nền kinh tế đứng thứ hai sau Mỹ, hiện là nhà tài trợ tổng thể lớn thứ 5 trong phạm vi các cơ quan của Liên Hiệp Quốc, tập trung vào phát triển, bao gồm chương trình phát triển Liên Hiệp Quốc, chương trình lương thực thế giới và Tổ chức Y tế Thế giới. Vai trò của Bắc Kinh với tư cách là nhà tài trợ lớn, cổ đông, người nhận viện trợ và đối tác thương mại của các tổ chức quốc tế mang lại cho nước này vị thế có ảnh hưởng độc nhất, nhóm nghiên cứu thực hiện báo cáo này cho biết. Theo ông Scott Morris, một thành viên cấp cao của trung tâm cho biết, có rất nhiều sự chú ý đến hoạt động cho vay liên quan đến dự án vành đai và con đường của Trung Quốc đối với các nước đang phát triển, nhưng nhiêu đó vẫn chưa thấm vào đâu so với ảnh hưởng ngày càng tăng của nước này tại các tổ chức toàn cầu như Ngân hàng Thế giới. Vai trò ngày càng mở rộng của Trung Quốc tại các tổ chức này, cũng như vị thế chủ nợ lớn nhất thế giới, đã làm dấy lên lo ngại ở Mỹ và các nước khác trong những năm gần đây. Nhưng ông Morris cho rằng các quốc gia không nên coi vai trò của nước này tại các ngân hàng là một mối đe dọa. Việc Bắc Kinh có được sự gia tăng ảnh hưởng được cho là liên quan đến các khoản đóng góp tự động dựa trên quy mô nền kinh tế đang phát triển của Trung Quốc. Nhưng Bắc Kinh cũng đã mở rộng các khoản quyên góp tự nguyện của mình, bao gồm cả chi nhánh cho vay thu nhập thấp của Ngân hàng Thế giới, Hiệp hội Phát triển Quốc tế, nơi nước này hiện là nhà tài trợ lớn thứ 6. Mới đây, Chủ tịch Hiệp hội Quần vợt nữ WTA Steve Simon cho biết ông sẵn sàng mất hàng trăm triệu đô la kinh doanh ở Trung Quốc nếu vụ việc của vận động viên Bành Súy không được làm rõ và những cáo buộc của cô không được điều tra chính xác. Chủ tịch Hiệp hội Quần vợt nữ WTA Steve Simon mới đây cho biết trong một cuộc phỏng vấn với CNN rằng chúng tôi chắc chắn sẽ sẵn sàng chấm dứt công việc kinh doanh của mình tại Trung Quốc và sẵn sàng đối phó với tất cả những phức tạp đi kèm với quyết định này. Bởi vì đối với chúng tôi, việc xác minh sự việc này còn lớn hơn cả việc kinh doanh. Ông Simon nói phụ nữ cần được tôn trọng và không bị kiểm duyệt khi muốn tố cáo bất kỳ ai. Cô Bành Súy là một trong những ngôi sao thể thao nổi tiếng nhất Trung Quốc. Cô đã không xuất hiện trước công chúng kể từ khi cáo buộc cựu Phó Thủ tướng Trương Cao Lệ có những hành động không chuẩn mực tại nhà riêng của mình, theo ảnh chụp màn hình của một bài đăng trên mạng xã hội, nhưng đã bị xóa nhanh chóng trong ngày 2 tháng 11. Sự can thiệp mạnh mẽ của ông Simon có thể khiến ông và chính quyền Bắc Kinh xảy ra va chạm. Đến nay, Bộ Ngoại giao Trung Quốc vẫn từ chối bình luận công khai về các cáo buộc của cô Bành. Một nhóm các nhạc sĩ Cuba, bao gồm bộ đôi reggaeton Chen de Zona, vào thứ Năm ngày 18 tháng 11 đã nhận được giải bài hát của năm trong lễ trao giải Grammy Latin năm 2021 cho Patria y Vida, một bài hát hip-hop kích động được lực lượng chống chính phủ Cuba chọn làm hành khúc. Mạng năm 1959 của ông Fidel Castro. Lời bài hát đề cập đến tư tưởng không khoan dung, tình trạng thiếu lương thực và cuộc di cư của những người Cuba trẻ tuổi, những người không nhìn thấy được tương lai của mình trên đảo. Bài hát đã gây chấn động ở Cuba. Khẩu hiệu Patria y Vida được hô vang bởi những người biểu tình xuống đường vào ngày 11 tháng 7 cho các cuộc biểu tình được cho là lớn nhất kể từ cuộc cách mạng của Castro. Truyền thông nhà nước Cuba cho biết bài hát này có cái nhìn sai lệch về tình hình Cuba khi mà những tai ương kinh tế của quốc gia phần lớn là do lệnh cấm vận của Mỹ thời chiến tranh lạnh gây ra.
Không thể ngồi yên để nạn tin giả tiếp tục hoành hành. Vào thứ Sáu vừa qua, phía Úc đã có lời kêu gọi các chính phủ trên toàn thế giới chung tay chống lại sự lan truyền của các thông tin độc hại và sai lệch trên không gian mạng, yêu cầu các bên cần phải rốt ráo hơn nữa trong cuộc chiến này. Bộ trưởng Ngoại giao Úc Marise Payne mới đây cho biết các khối như nhóm bộ tứ gồm Hoa Kỳ, Ấn Độ, Nhật Bản và Úc cùng các tổ chức toàn cầu như Liên Hiệp Quốc đã và đang nỗ lực để phân chia ranh giới rõ ràng giữa nội dung có hại và quyền tự do ngôn luận trực tuyến. Tuy vậy, thời gian không còn nhiều để các nước đi tới thống nhất những nội dung nào sẽ được cho phép, bà Payne cho biết. Bà nói thêm, chúng ta phải làm rõ một điều rằng những điều luật áp dụng ngoài đời cũng phải có hiệu lực trên không gian mạng. Người tham gia giao thông cần quy tắc đi lại để đảm bảo an toàn khi lưu thông, thì người dùng mạng cũng vậy. Việc xác định sự khác biệt giữa ngôn luận tự do và những nội dung độc hại sai lệch mang tính chất rất quan trọng. Những thông tin sai lệch và nội dung độc hại do một số chính phủ tuyên truyền nhằm gây xáo trộn không gian mạng đã trở thành một vấn đề chính trị nóng bỏng. Các nhà phê bình đã cáo buộc các nền tảng như Facebook không có động thái giải quyết những thông tin giả khiến nền dân chủ trở nên méo mó. Đáp trả chỉ trích này, người đứng đầu các vấn đề toàn cầu của Facebook Nick Clegg cho rằng thông tin có sai lệch hay không phải do chính các chính phủ quyết định. Rõ ràng là không công bằng khi Facebook bị đặt vào tình thế phải quyết định thông tin này có lệch chuẩn hay không. Tất nhiên không phải quy định nào cũng hiệu quả, nhưng dù gì chúng vẫn cần thiết, ông nói. Lần đầu tiên sau khi Bộ luật Nông nghiệp mới của Ấn Độ được ban hành vào tháng 9 năm ngoái gây tranh cãi dữ dội, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi vào thứ Sáu vừa qua cho biết ông sẽ bãi bỏ các đạo luật đã gây chia rẽ sâu sắc này. Đây là một bước nhượng bộ đáng kể của một nhà lãnh đạo vốn được cho là cứng rắn. Lần đầu tiên sau khi Bộ luật Nông nghiệp mới của Ấn Độ được ban hành vào tháng 9 năm ngoái đã gây tranh cãi dữ dội, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi vào thứ Sáu vừa qua cho biết ông sẽ bãi bỏ các đạo luật đã gây chia rẽ sâu sắc này. Động thái nhượng bộ đột ngột này diễn ra trước thềm cuộc bầu cử vào đầu năm mới tới ở Uttar Pradesh, bang đông dân nhất của Ấn Độ, và hai bang miền Bắc khác có tỷ lệ dân số làm đông lớn. Hôm nay tôi muốn phát biểu tới tất cả quốc dân đồng bào là chúng tôi sẽ thu hồi và bãi bỏ hết 3 đạo luật nông nghiệp được ban hành trước đó. Trong phiên họp Quốc hội bắt đầu vào cuối tháng này, chúng tôi sẽ hoàn tất quy trình lập hiến để bãi bỏ 3 luật nông nghiệp này. Trước đó, 3 đạo luật nông nghiệp này từng được Quốc hội Ấn Độ giới thiệu vào tháng 9 năm ngoái nhằm cho phép nông dân bán sản phẩm của người mua ngoài các thị trường thương mại do chính phủ quản lý, nơi người trồng được đảm bảo về mức giá tối thiểu. Những nông dân Ấn Độ lo sợ các đạo luật này sẽ phá giá cây trồng của mình nên đã tổ chức các cuộc biểu tình trên toàn quốc. Các cuộc biểu tình leo thang bạo lực nhanh chóng vào ngày 26 tháng 1, ngày Quốc khánh Ấn Độ, khi hàng ngàn nông dân áp đảo cảnh sát và tiếp tục xông vào pháo đài đỏ lịch sử của New Delhi sau khi lái máy kéo giật đổ các rào chắn. Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, Liên minh châu Âu vừa qua đã áp thuế đối với nhập khẩu các sản phẩm thép không rỉ cán nguội từ Ấn Độ và Indonesia sau khi một cuộc điều tra cho thấy chúng được bán với giá thấp không tưởng. Cụ thể, mức thuế đối với công ty IRNC của Indonesia là 10,2%, trong khi các công ty khác của nước này là 20,2%. Về phía Ấn Độ, mức thuế là 13,9% được áp dụng đối với Jindal Stainless và Jindal Stainless Hisar. Đối với các nhà sản xuất khác từ Ấn Độ, con số này là 35,3%. EU cho biết mức thuế này sẽ được áp dụng để khắc phục thiệt hại gây ra cho các nhà sản xuất đến từ EU như Acerinox và Outokumpu và đã chính thức có hiệu lực từ ngày thứ Sáu 19 tháng 11. Cũng tại Ấn Độ, mới đây, một nhóm nhân viên của Ngân hàng Trung ương đã khuyến nghị thành lập một tổ chức tự quản lý, bao gồm những người tham gia cho vay trên nền tảng kỹ thuật số, sau khi ngân hàng này yêu cầu ban hành một đạo luật để ngăn chặn các hoạt động cho vay kỹ thuật số bất hợp pháp và yêu cầu lưu trữ dữ liệu cho vay tất cả các máy chủ ở Ấn Độ. Với việc thành lập tổ chức này, người dùng sẽ phải có sự đồng thuận rõ ràng trước khi tiến hành vay. Động thái này được đưa ra trong bối cảnh một số khiếu nại liên quan đến vi phạm quyền riêng tư và quấy rối được các nhân viên thu hồi nợ phản ánh với cảnh sát và Ngân hàng Trung ương. Tổ chức cho vay tự quản lý được coi là thành quả sau khi RBI đánh giá các khoản vay kỹ thuật số và giải quyết các khiếu nại trên. Chuyển sang một thông tin rất đáng lưu ý về môi trường, thưa quý vị. Mới đây, các quan chức và người dân Hàn Quốc cho biết sự phát triển kinh tế nhanh chóng dù có rất nhiều lợi ích, nhưng bên cạnh đó, nó cũng mang lại một số bất lợi nhất định. Một trong số đó là nguy cơ mất đi một số bãi biển quan trọng, nguyên nhân là do biến đổi khí hậu. Bãi biển Sacheonjin là thiên đường của những du khách và người yêu thích môn thể thao lướt sóng muốn tận hưởng giây phút yên ả. Nhưng đáng buồn thay, đây lại là một trong 43 bãi biển của đất nước đang đối mặt với tình trạng xói mòn bờ biển nghiêm trọng.
Những con sóng to đang phá hủy khung cảnh yên bình vốn có của vùng biển Seychelles. Ông Choi Chong-min, chủ nhà khách ở vùng biển này, chia sẻ nỗi lo ngại. Nước biển ở đây chưa bao giờ tiến sát bờ như hiện nay, trong khi những con sóng hiện cũng dâng lên mức cao nhất trong 12 năm qua. Nơi này vốn nổi tiếng là có những đợt sóng rất lặng lẽ, nhưng giờ bạn đã thấy rồi đó, giờ sóng đang vỗ rất dữ dội. Trên thực tế, nước biển ngày càng tiến sâu vào bờ đã khiến chiều rộng bãi biển Seychelles thuộc tỉnh Gangwon chỉ còn 3 mét, thu hẹp đáng kể so với bề rộng 40 mét ghi nhận năm 2019. Theo giám sư Kim Min-ho, chủ nhiệm cuộc khảo sát tại tỉnh Gangwon, nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do các kế hoạch phát triển địa phương không được thực hiện đồng bộ với các giải pháp bảo vệ môi trường. Thêm vào đó, Cơ quan Thủy văn và Hải dương học Hàn Quốc cũng cho biết mực nước biển phía đông của Hàn Quốc mỗi năm dâng cao thêm 3,83 mm trong giai đoạn từ năm 1980 đến năm 2020. Một nghiên cứu của Bộ Môi trường Hàn Quốc năm 2020 cho thấy khu vực bãi biển Semchok ở phía nam Seychelles đã bị thu hẹp xuống mức nhỏ nhất kể từ năm 2005. Tại Trung Quốc, mới đây, một quan chức y tế cấp cao cho biết nước này sẽ cho phép tiêm trộn vaccine COVID-19 cho đợt tiêm chủng tăng cường của đất nước. Đây sẽ là sự kết hợp miễn dịch tối ưu và sắp được đưa vào áp dụng trong tương lai. Mới đây, ông Zhang Zhongguo, quan chức Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết, nước này sẽ cho phép tiêm trộn vaccine COVID-19 cho đợt tiêm chủng tăng cường của đất nước. Theo ông, chiến lược mới này sẽ giúp giảm triệu chứng nặng và tử vong, giúp kiểm soát đại dịch tốt hơn. Trước đó, thì Trung Quốc đã cấm việc pha trộn và kết hợp vaccine, bất chấp kết quả của nhiều nghiên cứu trên khắp thế giới cho thấy tính hiệu quả của vaccine, và một số quốc gia đã khuyến nghị về một phác đồ như vậy. Ông Zhang nói thêm, cho dù thúc đẩy bằng cùng một công nghệ hay một công nghệ khác, mức độ kháng thể sẽ tăng lên đáng kể trong cả hai trường hợp. Tính đến thứ Hai, Trung Quốc đã tiêm 2,38 tỷ liều vaccine COVID-19 và hơn 3/4 dân số của nước này đã được tiêm chủng đầy đủ. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng khả năng miễn dịch của vaccine sẽ suy giảm theo thời gian và cần có một liều vaccine tăng cường cho người già và người bị suy giảm miễn dịch. Do đó, Trung Quốc đang tìm cách đẩy mạnh hoạt động tiêm phòng với hy vọng xây dựng được miễn dịch cộng đồng để tiến tới nới lỏng hoàn toàn các biện pháp kiểm soát COVID. Chuyển sang một thông tin thú vị khác, thưa quý vị, một bản sao từ bản gốc hiến pháp Mỹ rất hiếm đã được bán với giá 43 triệu đô la Mỹ trong cuộc đấu giá của Sotheby's ngày 18 tháng 11 vừa qua. Theo phát ngôn viên của nhà đấu giá Sotheby's, một bản sao từ bản gốc hiến pháp Mỹ rất hiếm đã được bán với giá 43 triệu đô la Mỹ trong cuộc đấu giá của Sotheby's vào ngày 18 tháng 11 vừa qua, lập kỷ lục thế giới đối với một văn kiện lịch sử được đấu giá. Đây là một trong số 11 bản sao còn lại từ bản gốc hiến pháp Mỹ được những người khai sinh ra nước Mỹ gồm George Washington, Benjamin Franklin và James Madison ký ngày 17 tháng 9 năm 1787 và được phê chuẩn một năm sau đó. Trước đó, thì vào tháng 9, một chuyên gia về bản thảo và sách cổ tại Sotheby's cho biết bản sao đã được đưa ra đấu giá có thể là một trong 500 bản được in vào đêm trước ngày ký hiến pháp. Đây là bản duy nhất nằm trong tay nhà sưu tập cá nhân. Thưa quý vị, nếu yêu thích những chiếc túi hàng hiệu đắt đỏ, hẳn là quý vị không thể bỏ qua phiên đấu giá của Christie's tại London, Anh trong tháng này. Một loạt các loại túi xách hàng hiệu sẽ được giới thiệu tại đây, dự kiến có thể giúp thu về hơn 100.000 đô la Mỹ. Các sản phẩm nổi bật được mang bán bao gồm túi xách với nhiều màu sắc của nhà sản xuất đồ da cao cấp của Pháp như Hermès. Thương hiệu này vốn nổi tiếng với các dòng sản phẩm Birkin và Kelly với giá trị rất cao. Một loạt túi xách hàng hiệu sẽ được giới thiệu tại phiên đấu giá của Christie tại London, Anh trong tháng này. Và chiếc túi được chú ý nhiều nhất là Hermès Birkin 20 Mesh Pattern Alligator được ra mắt trong năm nay với số lượng rất hạn chế. Giá trị ước tính của chiếc túi là hơn 107.800 đô la Mỹ đến khoảng hơn 134.700 đô la Mỹ. Theo cô Lucille Errani, người đứng đầu bộ phận bán hàng túi xách và phụ kiện EMEA tại Christie's, có gần 200 chiếc túi được bán tại cuộc đấu giá này. Những chiếc Hermès khác bao gồm phiên bản giấy hạn họa tiết chevron của Faux, Barenia & Book Oak, Kellywood 22 có giá từ hơn 80.900 đô la Mỹ đến 107.900 đô la Mỹ và một chiếc Hogan Bosso Crocodile Birkin 35 được trang trí bằng vàng 18 carat và phần cứng sapphire màu vàng với giá từ hơn 67.400 đến hơn 94.400 đô la Mỹ. Christie là một nhà đấu giá của Anh, được James Christie thành lập vào năm 1766. Những cuộc đấu giá của Christie luôn được các tín đồ hàng hiệu trên khắp thế giới săn đón và chờ đợi. Nữ tay vợt Tây Ban Nha Gabin Muguruza vừa viết nên lịch sử cho bản thân và quần vợt nước nhà sau khi xuất sắc đánh bại Agnes Kontaveit để giành được danh hiệu WTA Finals đầu tiên trong sự nghiệp. Đánh bại hạt giống số 8 người Estonia Agnes Kontaveit
sau 2 set 6-3 và 7-5. Tại thành phố Guadalajara của Mexico hôm 18 tháng 11, tay vợt Tây Ban Nha Gabriel Muguruza đã đăng quang ngôi hậu tại giải đấu WTA Finals 2021. Trong cả 2 set, tuy bị mất điểm break sớm, nhưng cựu số 1 thế giới đã lội ngược được dòng ấn tượng khi chọc thủng hàng phòng ngự của Kontaveit, bẻ liên tiếp 2 break và thắng liền 4 game để giành chiến thắng chung cuộc ở mỗi set. Đây là danh hiệu WTA Finals đầu tiên và cũng là danh hiệu đơn thứ 10 thuộc hệ thống WTA trong sự nghiệp của người đẹp Tây Ban Nha. Phải hơn một tháng nữa Giáng sinh mới đến, thế nhưng người dân thủ đô Paris của Pháp đã nô nức đi mua sắm đồ trang trí để trang hoàng nhà cửa của mình cho dịp lễ này. Mặc dù đang phải vật lộn với sự gia tăng mới về số ca mắc Covid-19, người dân thủ đô Paris nước Pháp vẫn thích thú sắm sửa đồ trang trí Giáng sinh tại các cửa hàng bách hóa nổi tiếng nhất thành phố như mọi năm. Tôi cảm thấy rất tuyệt vời, năm nào chúng tôi cũng đều đến đây, mọi người quay video và chia sẻ nó với người thân bạn bè. Tình trạng lây nhiễm Covid-19 ở Pháp ngày càng lây lan trong bối cảnh Giáng sinh đang đến gần, đã một lần nữa làm dấy lên nỗi lo ngại về đợt phong tỏa mới. Hiện số ca mắc mới trung bình hàng ngày tại quốc gia này đã vượt mức hơn 10.000 ca. Nếu tình hình phức tạp hơn, chúng ta buộc phải phong tỏa thôi. Đó là lý do tại sao chúng tôi đến đây ngay khi biết nơi này đã bán đồ trang trí Giáng sinh. Chúng tôi muốn tận dụng tối đa thời gian ít ỏi còn lại. Trao đổi với đài phát thanh địa phương, người phát ngôn chính phủ Pháp Gabriel Attal cho biết các nhà chức trách chưa có kế hoạch thực hiện phong tỏa. Các bờ biển phía Tây Senegal đã trở nên yên ắng lạ thường, không còn những hoạt động đánh bắt hay du lịch như thường lệ do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Điều này đã thúc đẩy sự gia tăng số lượng cá thể loài rùa, vốn đang có nguy cơ tuyệt chủng. Trên bờ biển đầy ánh trăng ở Senegal, một quốc gia Tây Phi, những con rùa đang chạy nước rút về phía biển Đại Tây Dương. Nơi đây được biết đến là địa điểm làm tổ của một số loài rùa biển. Trong những thập kỷ gần đây, các hoạt động như đánh bắt cá, du lịch và xây dựng đã gia tăng sự đe dọa nghiêm trọng đến môi trường sống của chúng. Số lượng suy giảm đáng kể khiến chúng đều bị liệt vào danh sách đỏ có nguy cơ bị tuyệt chủng. Tuy nhiên, đại dịch Covid-19 mặc dù ảnh hưởng đến nhiều mặt của cuộc sống con người, nhưng lại mang đến những mặt tích cực đến các loài rùa. Các biên giới đã bị đóng cửa, vì vậy không có nhiều khách đến bãi biển hay khách sạn. Đó chính là lý do kể từ năm ngoái, chúng tôi thấy sự gia tăng số lượng rùa biển ở đây. Theo nhà nghiên cứu bảo tồn biển Charles Thomas, rùa đóng vai trò trong việc dọn dẹp rác đại dương. Chúng là sinh vật tạo môi trường cỏ biển tốt cho nhiều loài sinh vật biển khác. Kính thưa quý vị, người dân nước Anh và nhiều nơi trên thế giới sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng bộ sưu tập trứng phục sinh Faberge lớn nhất trong 25 năm, khi những vật phẩm lộng lẫy xa xỉ nhất thế giới này được trưng bày tại một bảo tàng ở thủ đô London kể từ ngày mai. Gồm hơn 200 món đồ được trưng bày tại bảo tàng Victoria and Albert ở thủ đô London, nước Anh. Faberge in London Romance to Revolution sẽ giúp du khách tận mắt chiêm ngưỡng tài năng của thợ hoàn kim huyền thoại người Nga Peter K. Faberge. Buổi triển lãm được chia thành 3 phần chính, trong đó có phần di sản của Faberge, gồm 15 trứng phục sinh được làm bằng kim loại và khảm bằng đá quý hiếm. Đây là số lượng trứng phục sinh của Faberge lớn nhất được trưng bày trong hơn 25 năm qua. Theo kế hoạch, Faberge in London Romance to Revolution sẽ mở cửa cho công chúng tham quan từ ngày 20 tháng 11 cho đến hết ngày 8 tháng 5 năm 2022. Hãng sản xuất phim truyền hình lớn nhất thế giới vừa cho ra mắt một chiếc bánh kem khổng lồ có hình dáng của lâu đài Hogwarts nhân kỷ niệm 20 năm ngày phát hành phần đầu tiên của loạt phim Potter, Harry Potter và hòn đá phù thủy. Mô hình ngôi trường phù thủy nổi tiếng thế giới có thể ăn được này được công bố tại Warner Bros. Studio Tour ở Liverpool, Đông Nam nước Anh vào ngày 16 tháng 11 vừa qua, đánh dấu bộ phim Harry Potter và hòn đá phù thủy công chiếu tại các rạp chiếu phim ở Vương quốc Anh và Ireland cách đây 2 thập kỷ. Để làm được kiệt tác bánh nướng cao 1,5 m, rộng 2 m và nặng gần 100 kg, người làm bánh Michel Wibogu đã mất 6 tuần. Theo thông cáo báo chí, chiếc bánh này được làm từ nguyên liệu thân thiện với người thuần chay và bên trong lắp 30 bóng đèn chiếu sáng. Sau khi được trưng bày để những người hâm mộ chiêm ngưỡng, chiếc bánh đã được quyên góp cho One Vision, một tổ chức từ thiện chống nghèo đói có trụ sở tại Watford, nước Anh. Kính thưa quý vị, một nữ nghệ sĩ ở Jordan mới đây đã kết hợp niềm đam mê làm bánh với hội họa để tạo ra những chiếc bánh ngọt vừa ngon mắt lại vừa độc đáo. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nghệ thuật mới này nhé!
Cô Lina Quensat đã biến những chiếc bánh nướng thành các bức tranh bằng nhiều nguyên liệu bánh khác nhau như kem, sô-cô-la. Phẩm màu tự nhiên cũng được sử dụng để tạo nên màu sắc cho tuyệt tác này. Tôi muốn giới thiệu cho mọi người biết đến nghệ thuật vẽ tay và vẽ tranh ở đất nước chúng tôi. Chúng tôi có nhiều nghệ sĩ tài năng. Những tác phẩm của họ đều rất đẹp. Chúng ta có thể vẽ lên nhiều bề mặt khác nhau. Vậy tại sao không phải là bánh chứ? Người nghệ sĩ phải sử dụng nhiều kỹ năng và tốn nhiều thời gian hơn để tạo ra những chiếc bánh nghệ thuật này. Vì vậy, chúng thường có giá thành cao hơn các mẫu bánh thông thường. Thế nhưng, cô Quensat cho biết lượng tiêu thụ loại bánh độc đáo này vẫn cao do mọi người muốn dành tặng chiếc bánh mang vẻ đẹp cá nhân hóa cho những người thân yêu của họ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay. Xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.